Làn sóng giới trẻ Nga và bài học từ Nepal. Chào mừng quý cô bác đã quay trở lại chuyên mục bình luận thời sự thế giới. Nội dung chính bao gồm biểu tình của giới trẻ Nga tại thành phố Saint Petersburg. Giới trẻ đã tụ tập phản đối việc bắt giữ một cô ca sĩ phản chiến. Cô gái ấy mới 18 tuổi, còn non tơ như bông lúa vừa trổ đầu. Nhưng khi bị giam vài ngày, người ta thấy hình ảnh cô như biến thành bà già, tóc bạc, áo quần dày cộm giữa mùa đông lạnh giá, khiến khó ai nhận ra. Chuyển sang một lá cắt khác, đời sống thực của dân Nga. Ở nhiều vùng xa xôi, cảnh tượng chẳng khác nào quay về thời đổi chác hàng hóa, như bà con mình hồi xưa đem cá khô đổi gạo. Trong khi đó, châu Âu lại thể hiện lập trường cứng rắn. Ngoại trưởng Phần Lan, bà Elena Valtovatonen, tuyên bố mạnh mẽ, chúng ta giúp Ukraine không phải để họ thất bại, mà để họ bảo vệ luật pháp quốc tế. Nếu bây giờ ai cũng muốn thay đổi biên giới nước khác bằng vũ lực, thì thế giới sẽ loạn như mùa nước nổi không bờ đê. Thưa quý cô bác, ở xứ Nga xa xôi, đã có hàng ngàn thanh niên trẻ tụ tập tại Moscow và Saint Petersburg để xuống đường phản chiến. Nhưng mấy cuộc biểu tình đó giống như gan nhỏ ra giữa dòng nước xiết. Chưa kịp chèo được bao xa thì bị cuốn ngược trở lại. Bởi lẽ ông Putin vẫn nắm chặt trong tay FSB, tức lực lượng mật vụ, cảnh sát chìm và cả quân đội. Thành thử bao nhiêu nỗ lực biểu tình từ đó tới nay đều bị đàn áp, bị xét xử nghiệt ngã như cá mắc lưới. Thế nhưng, người Nga đặc biệt là lớp trẻ không chịu ngồi yên. Tại sao lại là giới trẻ? Vì họ giống như lúa non gặp mưa, bén rễ nhanh, tiếp cận thông tin lẹ làng. Dù ông Putin có cấm Facebook, chặn YouTube hay khóa các trang mạng xã hội quốc tế, thì lớp trẻ vẫn biết cách vượt tường lửa. Như bà con mình treo xuồng vượt con rạch nhỏ để ra sông lớn. Họ muốn coi tin tức thì chỉ cần vài động tác. Công nghệ cho phép họ cập nhật tức thì. Điều đó có nghĩa là thanh niên Nga nắm thông tin đầy đủ, họ biết cuộc chiến này chính nghĩa hay không, quân Nga thắng hay thua, chỉ huy đánh đấm ra sao. Tất cả đều rõ như nước trong. Chỉ có lớp trung niên, cỡ 50-60 trở lên, không biết cách vượt tường lửa, nên suốt ngày chỉ coi truyền hình nhà nước, thành ra chẳng thấy được sự thật. Chính vì vậy, những thành phố lớn như Moscow hay Saint Petersburg luôn tiềm ẩn nguy cơ bùng nổ biểu tình. Và như bà con thấy, ngay trong bài đăng này, Tổng thống Putin đã bắt đầu gặp vấn đề trong nước. Ở Saint Petersburg, giới trẻ đã tụ tập phản đối việc bắt giữ một cô ca sĩ phản chiến. Cô gái ấy mới 18 tuổi, còn non tơ như bông lúa vừa trổ đầu. Nhưng khi bị giam vài ngày, người ta thấy hình ảnh cô như biến thành bà già, tóc bạc, áo quần dày cộm giữa mùa đông lạnh giá, khiến khó ai nhận ra. Khoảng thời gian một tuần trước ngày 17 tháng 10 năm 2025, cô xuất hiện ở quảng trường, giữa đám đông thanh niên đông nghịt như chợ nổi ngày rằm. Họ đồng thanh hát theo cô bài hát do một nhạc sĩ phản chiến sáng tác, với nội dung lên án chính quyền Putin và cuộc chiến. Chính sự lan tỏa đó khiến cô bị bắt. Sau đó, tòa án tuyên phạt cô 12 năm tù. Bản án được công bố ngay tại Saint Petersburg, nhắm vào người phụ nữ đã dẫn dắt đám đông hát vang những lời ca ông già trong hầm ngầm. Lời hát ấy động chạm dữ dội. Hồi 10 đến 15 năm trước, khi Putin mới lên nắm quyền, dân Nga còn có thể chế ảnh, châm biếm thoải mái. Nhưng càng về sau, kiểm duyệt càng gắt. Nước Nga ngày một giống Trung Quốc, siết chặt như đập ngang sông. Ban đầu, Putin được coi là lèo lái nước Nga khá thành công. Nhưng về sau, ông áp dụng mô hình độc đoán, khiến đất nước bị kìm kẹp. Đến nay, dù Nga rộng gấp 28 lần Ukraine, dân số và kinh tế lớn hơn 11 lần, mà đánh mãi vẫn không thắng nổi. Đó là vì hệ thống bên trong không mạnh, như chiếc ghe to, như một ván, chèo ra giữa sông thì rò nước. Người dân Nga vốn giỏi giang, cần cù, nhưng bị trói buộc. Lời bài hát ông già trong hầm ngầm hay khi sao hoàng chết thì ta nhảy múa đã khiến cô ca sĩ phải chịu mức án 12 năm tù. Người Nga hiện nay bị ví như để sao hoàng muốn làm gì thì làm, kể cả biến họ thành nô lệ. Nhưng lớp trẻ không cam tâm. Họ như cá lóc quẩy trong chài, quyết không chịu nằm im. Hôm nay, trời càng lạnh, nhưng số người tập trung đòi giải cứu cô gái ấy còn đông hơn. Bà con nhớ lại kịch bản Nepal, cũng chính Gen Z. Chỉ trong vài ngày hay 1-2 tuần, đã lật đổ được chính phủ thân Trung Quốc. Vì sao? Vì họ biết rõ toàn bộ câu chuyện. Họ thấy con cái quan chức sống như vua chúa, biệt thự xe hơi, du học nước ngoài,
trong khi dân thường thì khổ cực như nông dân mùa lũ mất mùa. Tham nhũng, hủ hóa khiến dân không chịu nổi, nên họ đứng lên biểu tình lật đổ chế độ. Đó là bài học đắt giá ở Nepal, và sau đó còn lan sang nhiều nước khác. Thế nhưng, cái kết quả ở Nga không giống như ở Nepal. Ở Nga và cả Trung Quốc, tình cảnh coi bộ giống nhau. Bà con thử hỏi, bên Trung Quốc có mấy ông quan chức nào mà không có nhà lầu xe hơi? Hiếm lắm, coi như không có. Giới trẻ Nga thì còn mở mang, còn biết tìm đường ra ngoài. Còn ở Trung Quốc, cái hệ thống vạn lý trường thành trên mạng nói chặn hết, như đắp đập ngăn sông, khiến người dân, nhất là lớp trẻ, bị kìm kẹp mấy chục năm, chẳng biết được bao nhiêu sự thật. Ở Nga, kiểm duyệt có nhẹ hơn chút, nên vẫn còn khe hở cho ánh sáng lọt vào. Nhưng theo lời mấy ông tỷ phú lưu vong, chuyện dân Nga xuống đường lật đổ chính quyền Putin thì khó lắm, như cá lòng tông muốn lật ghe bầu. Khả năng duy nhất là chính biến từ bên trong, quân đội hay một thế lực nào đó trong chính phủ mất niềm tin vào Putin và muốn thay người. Chứ còn trong mong dân Nga tự xuống đường thì coi bộ khó. Dẫu vậy, ta vẫn có quyền hy vọng. Giới trẻ Gen Z, sau bài học Nepal, nay là chứng kiến thất bại của Nga ngoài chiến trường. Biết đâu binh lính Nga, khi trở về, sẽ quay mũi giáo hỏi tội giới chức chính trị và quân sự. Chuyển sang một lá cắt khác, đời sống thực của dân Nga. Ở nhiều vùng xa xôi, cảnh tượng chẳng khác nào quay về thời đổi chác hàng hóa, như bà con mình hồi xưa đem cá khô đổi gạo. Người dân phải mang bất cứ thứ gì trong nhà ra chợ quê để bán, để đổi lấy tiền mua nhiên liệu, chi phí sinh hoạt. Cảnh này gợi nhớ thời kỳ cuối Liên Xô những năm 90, khi kinh tế khủng hoảng, dân tình khổ sở. Trong khi đó, Tổng thống Putin dường như chẳng hay biết. Ông không dùng smartphone, không lên mạng xã hội, chỉ nghe báo cáo từ tình báo và quân đội. Họ đưa gì thì ông coi nấy, như người ngồi trong ghe mà chỉ nghe tiếng nước róc rách chứ không thấy sóng lớn ngoài sông. Thành ra, ông càng xa rời thực tế của dân nghèo vùng sâu vùng xa. Xã hội Nga giờ xuất hiện những khu chợ quê, nơi người ta bày bán đồ cũ, trao đổi hàng hóa, y hệt thời kỳ khủng hoảng. Mà bà con biết rồi, khi miếng cơm manh áo bị đe dọa, dân nghèo như con cá bị dồn vô bờ, chuyện gì họ cũng dám làm. Thế nhưng chính phủ Putin vẫn không thừa nhận, cứ cố chèo chống. Mà càng cố chèo, ghe càng vô xoáy, có chừng chìm lúc nào không hay. Trong khi đó, châu Âu lại thể hiện lập trường cứng rắn. Ngoại trưởng Phần Lan, bà Elena Valtovatonen, tuyên bố mạnh mẽ, chúng ta giúp Ukraine không phải để họ thất bại, mà để họ bảo vệ luật pháp quốc tế. Nếu bây giờ ai cũng muốn thay đổi biên giới nước khác bằng vũ lực, thì thế giới sẽ loạn như mùa nước nổi không bờ đê. Bà nhấn mạnh, Tổng thống Zelensky không cần phương Tây giúp để đầu hàng, mà cần sự hỗ trợ để bảo vệ những giá trị quý nhất, độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và quyền tự do lựa chọn của người dân Ukraine. Zelensky luôn nhắc, không ai có thể quyết định lãnh thổ Ukraine thay cho người dân Ukraine. Nếu để Nga chiếm một phần Donbass, rồi Hungary, Ba Lan, Moldova, Belarus cũng xin mỗi nước một miếng, thì Ukraine còn gì là quốc gia độc lập. Lập luận này cho thấy châu Âu rất kiên định, và chính nhờ sự ủng hộ ấy mà Zelensky giữ vững lập trường. Thêm một tin nhỏ, Liên minh châu Âu đang bàn chuyện kết nạp Ukraine làm thành viên chính thức. Một số báo lớn như Politico đã đăng tải. Dù Hungary còn chưa đồng ý, nhưng cánh cửa EU với Ukraine đã mở rộng hơn bao giờ hết. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Phú Lam đến cuối video này.